Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi thân thể Hoắc Vũ Hạo phát sinh dị biến, Diệp Tịch Thủy cùng những người khác vô cùng thất kinh. Lúc này, Đế Thiên đã mượn xác Hoắc Vũ Hạo và cùng nữ nhân kia đấu võ mồm một hồi. Sau một thoáng dây dưa, trận chiến giữa hai cực hạn đấu la cấp 99 cũng liền diễn ra. Chỉ vài lần va chạm, toàn bộ không gian xung quanh đã bị xé rách, đỉnh núi cũng nương theo đó mà rung chuyển liên hồi. Chính tại khoảnh khắc Đế Thiên triệu hồi đầu rồng khổng lồ, phun ra hắc long viêm hủy diệt, Diệp Tịch Thủy đã liền thi triển hồn hoàn thứ 7, cơ thể bà ta lập tức hóa thành một vệt sáng đỏ, xung nhập thẳng vào huyết hồng ma khôi khổng lồ sau lưng. Rất nhanh, một vụ nổ kịch liệt rung chuyển mặt đất, toàn bộ đỉnh núi bắt đầu bị nghiền nát dưới sức mạnh kinh khủng. Sau một kích va chạm, Diệp Tịch Thủy đột nhiên hét lên một tiếng thét chói tai, ngữ khí đầy vẻ không thể tin nổi. Thần thú Đế Thiên, dĩ nhiên là ngươi! Bà ta đã nhận ra kẻ đang giao chiến với mình không phải Hoắc Vũ Hạo mà chính là hồn thú chi vương Đế Thiên. Bởi thế, Diệp Tịch Thủy không khỏi sốc vì tại sao Đế Thiên lại ở đây giúp Tinh La Đế quốc. Lúc này, Đế Thiên đang mượn thân xác của Hoắc Vũ Hạo, y thản nhiên đáp: "Đúng vậy, đúng là bổn tọa, người khác ngươi có thể hạ sát tùy ý, nhưng người của ta, ngươi không được đụng đến." Nghe vậy, Diệp Tịch Thủy hừ lạnh nói: "Người sát thực cường đại, nhưng chớ quên, ngươi cũng không phải chân thân giáng lâm, nếu duy trì thời gian quá dài, thân thể của tiểu tử mà ngươi đang phụ thể này sẽ không chịu nổi đâu." Đế Thiên khinh thường đáp: "Lẽ nào ngươi không biết bổn tọa có thể trực tiếp để châm thân giáng lâm?" Lời vừa dứt, bàn tay Hoắc Vũ Hạo khẽ động, một luồng hắc quang lập tức kết nối hai đầu ngón tay, hắc quang xé rách không gian và một bóng người chậm rãi bước ra từ bên trong khe nứt hư không đó. Ngay khoảnh khắc bóng người đó xuất hiện, đầu rồng đen sau lưng Hoắc Vũ Hạo bỗng nhiên ngưng thực, uy năng của Long Viêm bạo tăng, đánh thẳng vào Diệp Tịch Thủy, khiến bà ta bay ngược ra sau. Biết không thể thắng, Diệp Tịch Thủy không chống cự nữa, bà ta hóa thành một đạo ánh sáng màu đỏ, bay thẳng về phía Tử Thần Tháp. Ngay lập tức, Tử Thần Tháp hào quang tỏa sáng, vô số tiếng oán linh bi thảm vang lên, bắn ra một luồng oán lực chi quang để va chạm với Long Viêm đang truy đuổi. Một vụ nổ kinh thiên động địa mau chóng hình thành, chỉ trong tích tắc, toàn bộ đỉnh núi lập tức bị san thành bình địa. Cùng lúc ấy, Tử Thần Tháp không lãng phí một giây, nó lăng không bay lên, hóa thành một vệt sáng đỏ, bắn nhanh về hướng Nhật Nguyệt Đế quốc, chính thức rút lui. Cũng trong lúc này, ở phía xa, các hồn đạo trận địa của Nhật Nguyệt cũng bắt đầu phát nổ, tín hiệu màu vàng của đại quân Tinh La phóng lên trời. Trận chiến kết thúc, trên đỉnh núi tan hoang, Đế Thiên liền xuất hiện bên cạnh thân thể tàn tạ của Hoắc Vũ Hạo, sau đó thanh âm trầm giọng vang lên nói: "Ngươi lại dám đắc tội với một cường địch như thế này, nếu không phải ta bất đắc dĩ phải giáng lâm chân thân để đe dọa, chỉ sợ nàng ta vẫn chưa bỏ đi đâu." Ở phía đối diện, Hoắc Vũ Hạo vẫn bình thản, hắn cho rằng Đế Thiên đã 2 lần phá hỏng cơ hội của mình, nên việc giúp đỡ này là đương nhiên. Hơn nữa, việc ngăn cản Nhật Việt thống nhất đại lục cũng là vì lợi ích của hồn thú. Đế Thiên trầm mặc một lúc, rồi thở dài nói: "Diệp Tịch Thủy nói đúng, ta căn bản là không có khả năng để chân thân giáng lâm, chắc chắn sau khi trở về, bình tâm lại, nàng ta cũng sẽ nhận ra chuyện hôm nay chẳng qua là bị ta dọa sợ mà thôi. Nếu như lúc trước, nàng không rời khỏi Tử Thần Tháp mà là dựa vào Tử Thần Tháp để chiến đấu với ta, ngay cả khi chân thân ta có mặt ở đây cũng chưa chắc đánh bại được nàng. Lần này ngươi mượn lực lượng của ta quá nhiều, thân thể của ngươi đã không chịu nổi, có dấu hiệu vỡ vụn, lần sau không được đối mặt với nàng nữa, phải biết quý trọng sinh mạng." Nói xong, thân ảnh Đế Thiên tan biến, luồng khí đen bảo vệ Hoắc Vũ Hạo cũng dần rút đi. Ngay khoảnh khắc khí đen biến mất, Hoắc Vũ Hạo cũng liền ngất đi. Khi nhóm người Sử Lai Khắc và các phong hào đấu la Tinh La tới gần, tình trạng của Vũ Hạo đã trở nên nguy kịch. Từ Tam Thạch thất kinh hô lên, tiểu sư đệ trên người tựa hồ có rất nhiều kinh mạch đều đứt gãy, tùy thời cũng có thể đoạn tuyệt. Đường Vũ Đồng bất lực đứng đó, ánh mắt có chút dại ra, trong đầu không ngừng hiện lên cảnh Hoắc Vũ Hạo đột ngột hoán vị, thay mình nhận lấy đòn tử thần chi quang. Rất nhanh sau đó, đội cứu viện đã tới, làm cho mọi người thất kinh chính là Bạch Hổ công tước đích thân dẫn quân đến. Ông mang theo một đội trị liệu tinh nhuệ 16 người, dẫn đầu là một siêu cấp đấu la hệ trị liệu. Không một phút chần chừ, y tiên đấu la Vương Tiên Nhi lập tức ra tay, một đạo màu xanh nhạt quang mang hóa thành lồng ánh sáng bao phủ Hoắc Vũ Hạo. Trong quá trình trị liệu, y tiên đấu la kinh ngạc phát hiện một luồng sinh mệnh lực tinh thuần từ trong cơ thể Hoắc Vũ Hạo đảo ngược quán trú vào cơ thể bà. Bà nhận ra cơ thể Hoắc Vũ Hạo đã bão hòa sinh mệnh lực và hồn lực của bà chỉ vô tình kích hoạt nó. Trước tình thế ấy, y tiên đấu la vội vàng phong ấn luồng sinh mệnh lực quý giá này lại. Vì bà đã gần 200 tuổi, chỉ có 10 năm tuổi thọ, luồng sinh mệnh lực này chính là cơ hội để bà đột phá, kéo dài tuổi thọ thêm mấy chục năm. Lát sau, Phương Tiên Nhi kiểm tra lại thân thể Hoắc Vũ Hạo thì kinh ngạc nhận ra kinh mạch của hắn mặc dù đều đứt gãy, nhưng sinh mệnh lực đều câu thông. Sinh mệnh lực tinh thuần đang tự động nối liền các kinh mạch bị đứt. Vậy là, sau khi thông báo tin tốt cho đám người Sử Lai Khắc, bà quyết định dùng lục quang nâng Hoắc Vũ Hạo lên, đưa hắn về lều để tiện quan sát. Tối đó, Từ Tam Thạch đã sắp xếp cho mọi người thay phiên chăm sóc Vũ Hạo. Diệp Cốt Y là người đầu tiên trông coi hắn đến khi hừng đông. Nghe vậy, Đường Vũ Đồng lúc này ánh mắt có chút quái dị, nàng liếc nhìn Diệp Cốt Y rồi mới quay người đi ra ngoài.
Từ Tam Thạch nhìn theo bóng lưng cô, khóe miệng toát ra một nụ cười đầy ý vị. Trong lều, chỉ khi còn lại một mình Diệp Cốt Y, cô nàng lẩm bẩm nói: "Ta biết, trong lòng ngươi cho tới bây giờ đều chưa từng có ta, nhưng không biết vì cái gì, có cơ hội cùng ngươi một mình, chiếu cố ngươi, ta vậy mà cảm thấy rất vui vẻ." Nói rồi nàng đứng dậy, mang một chậu nước tới, dùng khăn lông cẩn thận từng ly từng tí lau sạch lấy vết tinh huyết lưu lại trên mặt hắn. Xong xuôi, nàng giơ tay lên, muốn chạm vào khuôn mặt nam nhân trước mắt, nhưng bàn tay lơ lửng cuối cùng vẫn không có hạ xuống. Mà ở bên ngoài lều, Đường Vũ Đồng đã lặng lẽ nhìn trộm từ lúc nào. Nàng đã thấy toàn bộ cảnh Diệp Cốt Y thừa nhận tình cảm và lau mặt cho Hoắc Vũ Hạo. Khi thấy Diệp Cốt Y giơ tay lên, nàng nhịn không được liền muốn lao ra. Mãi đến khi Diệp Cốt Y hạ tay xuống, Đường Vũ Đồng mới thở phào nhẹ nhõm rồi rời đi. Nàng tự hỏi tại sao mình lại đố kỵ như vậy. Đến đây thì cũng hết tập 125 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.